Rồi, xin chào các bạn. Tiếp theo bài lab về AWS thì hôm nay chúng ta sẽ làm một cái bài bé bé ha. Tìm hiểu về HTTPS. Mình sử dụng một cái web server sử dụng HTTPS. Thì để sử dụng được HTTPS mà không bị báo lỗi certificate thì bắt buộc là mình phải có một certificate hợp lệ ha. Đó. Thì thay vì mình phải mua một cái certificate thì hiện tại mình có thể request những cái search nó miễn phí 90 ngày thông qua cái thằng Let's Encrypt ha. Đó, cái thằng này nè. Đó, nó thông qua thằng này thì nó sẽ cấp cho mình những cái search có cái thời hạn là 90 ngày. Thì sau 90 ngày có thể hòm trước 90 ngày mình sẽ phải renew một lần để mình cấp mới. Thay vì mình mua một cái search tốn tiền thì nhiều khi mình có thời hạn vài năm, thì để tiết kiệm chi phí chúng ta sẽ sử dụng những cái search free mà vẫn là bảo đảm là nó hợp lệ ha. Đó. Sau đó mình sẽ sử dụng một cái công cụ gọi là searchbot. Cái công cụ này sẽ giúp chúng ta renew cái search đó, thông qua một cái cơ chế verify là HTTP 01 ha. Đó. Rồi cái lệnh searchbot này mình sẽ sử dụng một cái công cụ lập lịch. Mỗi ngày nó sẽ kiểm tra xem nếu mà cái search mình nó sắp hết hạn thì nó sẽ tự động nó renew cho mình. Đó là cái cơ bản cái bài lab hôm nay của mình. Đó là mình tìm hiểu về cái HTTPS, cách mà mình xin search certificate hợp lệ ha. Thì ở đây mình sẽ sử dụng cái tài nguyên là EC2, một cái máy ảo EC2. Mình sẽ cài Docker trên đó, và mình sẽ cài cái web server là Nginx ha. Công cụ searchbot để mình xin search và mình quản lý cái thời hạn expire của nó ha. Đó. Thì các bạn sẽ làm cái bài lab này để mình hiểu cơ bản về HTTPS certificate và cách mình xin search miễn phí ha. Ok, chúng ta sẽ bước vô bài lab. Rồi, ở đây mình sẽ tạo ra một cái máy ảo EC2. Thì để tạo được cái máy ảo EC2 thì chúng ta sẽ cần có một cái VPC subnet. Thì ở đây mình sử dụng cái public subnet ha, để đỡ tốn tiền cái NAT gateway. Mình sẽ sử dụng public subnet và có một cái internet gateway, có security group, có root table ha. Những cái này là mình đã quen thuộc rồi. Đối với những cái bài lab trước, những cái bài lab cơ bản mình đã biết cách tạo VPC, cách tạo subnet, cách tạo root table, internet gateway và security group. Thì giờ đây mình sẽ không nói lại cái vấn đề nữa để tránh thời gian. Thì bây giờ cái phần mà security group thì chúng ta phải bảo đảm là nó sẽ allow cái port 22 để mình SSH vô được cái máy ảo EC2 ha. Port 80 và port 443. Thì cái port 80 này để nó giúp mình là khi mà cái search sắp hết hạn thì thằng searchbot nó sẽ renew, và cái hệ thống nó sẽ cần phải verify là chứng thực là cái web đó là nó tồn tại, nó hợp lệ, thì nó sẽ thông qua cái port 80 ha. Đó. Còn cái port 443 này HTTPS là cái port mà nó chạy cái web server mình chính thức. Còn HTTP là dùng để nó verify cái trang web của mình để nó cấp cái server mới. Rồi, ok. Bây giờ mình đã login vô cái AWS của mình rồi. Thì ở đây mình sẽ lướt sơ qua. Thì mình đã tạo cái VPC là admin VPC ha. Đó. Và mình đã có public subnet. Ở đây mình đã có public subnet nè. Đây, public subnet mình đã gắn vô cái admin VPC, đúng chưa? Rồi, mình đã có internet gateway. Đây, internet gateway cũng gắn vô cái admin VPC của mình. Rồi, mình đã có root table ha. Đó, root table. Đó, mình đã có public root table. Đó. Mình đã gắn cái internet gateway vô trong cái
public subnet luôn rồi ha. Đó. Rồi ngoài ra security group mình cũng đã có một vài cái security group. Thì ở đây mình sẽ chọn cái security group này ha, SG1 này. Đó, tại vì ở đây là mình đã lao sẵn cái bọt 80, 22, 443 và 3000 ha. 3000 là mấy bài lab trước mình có làm 3000. Đó. Thì ở đây mình có thể bỏ cái thằng này cũng được ha, edit nè. Rồi mình bỏ cái 3000 đi. Delete Node.js xài 3000 mình delete đi ha. Rồi, ok, xem lại. Rồi, một lát nữa khi mình tạo cái EC2 thì mình sẽ sử dụng cái security group này ha, tên là lab SC1. Rồi. Ok, bây giờ mình sẽ qua EC2 để mình tạo một cái máy ảo EC2 ha. EC2. Rồi. Instant. Rồi mình sẽ lên cái instant ha. Rồi. Mình sẽ đặt tên cho nó ha, mình đặt đi theo ý các bạn cũng được. Ở đây mình đặt web lab đi. Rồi ở đây mình sử dụng của Linux của Amazon ha. Rồi mình cũng sử dụng cái free tier là T3 đó, Keybear. Thì ở đây các bạn sẽ tùy các bạn là sử dụng cái máy mình SH vô là sử dụng Windows hay là Ubuntu Linux thì mình sẽ phải chọn ha, mình sẽ renew đó, mình renew đây đó. Nếu mà mình sử dụng cái booty ở trên cái máy Windows thì mình sẽ cần xuất ra cái file BB key. Còn mình sử dụng cái OpenSH ở trên cái máy Ubuntu mình sẽ chọn cái BEM ha, nó tùy mọi người. Đây, cái này cũng trong cái bài lab cơ bản mình cũng không nhắc lại. Ở đây là mình đã có sẵn một cái lab của mình rồi ha, mình đã tạo sẵn cái Keybear rồi, mình sẽ tái sử dụng lại nó, mình sẽ chọn nó. Ok, tiếp theo phần networking mình sẽ bấm vào edit. Mình sẽ chọn cái VPC của mình ha, admin VPC. Rồi subnet mình sẽ chọn một cái public subnet ha, tại vì mình không muốn dùng NAT gateway nó tốn tiền, mình sẽ chọn public subnet. Rồi public subnet rồi mình sẽ auto assign cái IP. Rồi security group, rồi mình sẽ chọn cái lab SC1 hồi nãy mình có nói ha, đây. Rồi ok ha. Rồi bài lab này thì ổ cứng mình chỉ cần 8 GB là đủ ha, không cần nhiều hơn. Rồi tiếp theo tới cái phần advanced. Rồi mình sẽ sử dụng cái bootstrap ha, cái là khi mà nó khởi động lên nó sẽ tự động nó cài đặt cho mình những cái cơ bản trước đây đó. Khi mà nó cái máy ảo nó mới tạo ra nó boot lên thì nó sẽ chạy update ha. Thay vì mình sử dụng apt update như trong Ubuntu thì ở đây mình sử dụng cái Amazon Linux, thành ra là nó sẽ sử dụng là DNF ha. Đó. Rồi sau đó mình sẽ cài Docker đó. Sau đó mình sẽ tải cái dịch vụ Docker lên rồi mình sẽ add cái Docker vào cái group ha. Đó. Sau đó nó sẽ tạo những cái thư mục đó. Đây, tạo cái đống thư mục này ra đó. Sau đó nó sẽ ghi vô cái file log cho mình ha. Đó. Để một lát nữa mình view cái file log này lên, nếu mình thấy cái chữ completed nghĩa là cái đống này, cái đống câu này nó đã chạy hoàn tất đó. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái đống này ha, mình dán vô trong cái user data. Giờ mình dán vô đây ha. Ok, nghĩa là khi mà boot lên nó sẽ chạy những cái luật này. Rồi mình flash luôn ha. Rồi ok. Rồi bây giờ mình quay lại cái máy này mình mới tạo ra. Rồi mình sẽ coi thử cái IP của nó là gì ha. Bây giờ mình sẽ copy IP này. Mình để qua notepad ha, để một lát nữa nó liên quan tới những cái phần sau. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ SH vô cái máy này ha. Rồi trên máy Windows mình sử dụng cái phần mềm Multi. Đây. Rồi mình dán cái IP này vô. Rồi tiếp theo là mình sẽ sử dụng cái key. Đó, cái key thì mình đã download về rồi. Đó, mình sẽ vô cái công cụ đây.
Authent Credential, mình browse tới cái key đó ha, là cái key của mình đây đó, rồi open, rồi accept luôn, rồi user là EC2 gạch user, cái này là mặc định ha, enter, đó nó đã login thành công. Rồi mình sẽ chỉnh cái giao diện này, cái phông chữ nó bự lên chút ha, rồi mình cho 16 yêu thương lại, ok. Rồi mình đã login vô, NH vô thành công rồi. Rồi bỏ qua các bước này ha, cái này mình đã làm xong rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra xem cái dịch vụ Docker coi là nó chạy chưa ha. Rồi sudo docker bs, rồi tạm thời là không có cái container nào cả, image rồi cũng không có một cái image nào hết ha. Rồi tiếp theo mình sẽ coi thử cái file log thử coi là nó có lỗi gì không ha, nó chạy completed không. Rồi bootstrap completed, nó ok, nó giống như ở trên đây đó, đây nè đó, nó quăng vô cái file log cho mình nè ha. Rồi bây giờ mình sẽ cài cái cô định ha, tool tree này để nó show cái cây thư mục đó, cho mình dễ nhìn. Rồi giờ mình sẽ show cái cây này ra ha. Rồi để làm gì, để mình coi những cái cô định mkd trên đây nè, nó tạo đúng chưa ha. Đó, nó tạo ra home nè, đó, nó tạo ra EC2 user nè, web lab nè, HTML nè, đó, web lab nè ha, HTML nè, đó, EC2 user nè, web lab, HTML ha, ShareBot config một cái web đó, ShareBot nè, config nè ha, đó ok. Rồi như vậy là nó những câu lệnh mkd đó nó đã chạy tốt rồi ha, nó đã ra được cái đúng cái cây thư mục theo như mình đã thiết kế ban đầu. Rồi tiếp theo bây giờ mình sẽ tạo những cái HTML ha, những cái web tỉnh đó. Rồi mình sẽ chứa cái form đăng nhập, đại khái là khi mà mình load cái web lên nó sẽ hiện ra một form đăng nhập. Nếu mình gọi đúng admin password ngoại 3 thì nó sẽ nhảy sang cái trang welcome ha. Còn nếu mình login sai thì nó sẽ báo là fail đó, đại khái vậy. Thì cái bước này mình sẽ dùng HTTP ha, mình chưa vội cái HTTPS, mình sẽ chạy trước HTTP coi nó work ok hay không, thì một lát nữa mình sẽ chỉnh lại để mình redirect nó sang HTTPS. Rồi bây giờ mình sẽ cd vô cái tục web lab mình tạo ra ha. Ở đây mình thấy có một web lab ha, mình cd vô. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra cái file index, cái file home, trang home của mình. Nó có nội dung là như thế này ha. Rồi mình sẽ vi nó. Rồi copy, kéo qua đây đi. Rồi mình sẽ copy cái này ha, paste vô. Copy. Rồi mình cũng dán vô trong ChatGPT để nó format lại ha. Phòng là trường hợp là khi mình in ra file PDF á, nó sẽ bị nhảy những cái ký tự lạ, nó này mình bị hoài ra mình kinh nghiệm ha, mình sẽ sử dụng ChatGPT nó hiệu chỉnh lại cho mình ha. Rồi mình copy, mình dán vô đây ha, lưu lại. Rồi mình đã có một file index, file homepage của mình ha. Rồi, tiếp theo mình sẽ chạy qua cái trang welcome để nếu mà login thành công thì nó sẽ chuyển qua, nó gọi tới trang này. Rồi mình cũng ghi lên luôn. Rồi mình sẽ copy,
Cái này mình không cần trau chuốt làm gì, mình copy dán vô thôi. Rồi lưu lại. Rồi bây giờ mình sẽ cấu hình cái dịch vụ web server ha, bằng cái file là ngdit.config. Mình sẽ ghi nó. Rồi ok, mình sẽ dán cái này vô. Mình khai báo những đường dẫn để nó đọc đọc cái file. Copy. Rồi đó, Dixon 180 ha, HTTP đó. Rồi cái file index HTML nó nằm ở vị trí nào ha, mình khai báo cho nó. Rồi lưu lại. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng cái image có sẵn trên Docker Hub là ngdit bản latex ha. Đó, mình sử dụng Docker lên để mình tạo ra một container. Đó, mình đặt tên là ngdit. Nó sẽ tự động nó start nếu mà bị stop ngoài ý muốn đó, ví dụ như là máy mất điện hay gì đó, khi mà nó khởi động lại nó sẽ tự động start cái container. Rồi ở đây mình sẽ volume mount ha, đấy, những cái volume mount đó, volume mount, ok chưa đó. Rồi ok, mình sẽ copy cái này. Rồi copy, rồi dán ở đây. Rồi giờ hiện tại nó chưa có ha, nó sẽ kéo cái image này về đó. Rồi nó đã kéo về xong. Docker image, mình phải có sudo ha, sudo đó, đã thấy nó kéo image này về ha. Rồi bs rồi mình sẽ thấy một cái container đã chạy ha, 180 listen 180 đó, tên là ngdit. Ok chưa? Rồi bây giờ mình sẽ cơ nó ha, mình sẽ cơ nó. Rồi nó đã chạy về ha. Rồi bây giờ mình có thể sử dụng cái trang web ở đây, thì đây có cái IP nè. Rồi mình sẽ copy, rồi mình mở đây ha. Rồi một là 80 nghĩa là HTTP xịt đó, thành công rồi ha. Đó, ví dụ như mình gõ bậy bạ nè, nó báo fail ha. Ok, bây giờ nếu mình gõ đúng là admin password 13 không ta, password 123 đó, nó đã nhảy qua trang welcome ha. Rồi nghĩa là cái workflow của cái trang web mình nó đã hoạt động đúng ha. Đó. Rồi mình đã test rồi ha, test login luôn rồi, test fail luôn rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tìm hiểu một cái công cụ là slip ha .io đó. Cái này là một cái domain đặc biệt về IP ha. Đó, thì ở đây mình thấy là cái IP public của cái web site của mình là 47 ha, nó khác đây ha. Ở đây là cái bài lab trước thì nó sinh ra cái này, thì cái bài lab này mình làm hướng dẫn thì nó là IP mới này ha. Đó, thì bây giờ mình chỉ cần thêm cái đuôi này vô. Đó, thêm cái đuôi này vô ha. Đó, rồi cái subdomain phía trước là mình để web ha, web đó. Hoặc là mình để bất cứ cái gì cũng được, không cần là web. Ví dụ mình để login cũng ok ha, login nó cũng hiểu ha. Đó. Đó, đây là một cái domain đặc biệt, domain IP đặc biệt ha. Đó, mình không cần đăng ký, mình không cần phải làm gì hết, mà nó có sẵn ha. Đó. Rồi, ví dụ đây nè, mình copy cái này, mình mở đây đó, thấy không, nó cũng vô cái trang web này ha của mình. Mình sử dụng cái trang cái tên login, nó cũng nhảy vô được ha. Đó, cái quan trọng là cái IP này đúng mà được. Đó, cái IP là đúng mà được. Cái subdomain này là gì cũng được ha, cái đuôi bắt buộc là cái này, cái đuôi là bắt buộc cái này. Rồi ok ha, tốt ha. Rồi
Rồi tại sao thì mình phải cần một cái domain giả như thế này? Rồi là do dịch vụ mà nó cấp siêu kết cho mình, nó bắt buộc mình phải có một cái domain hợp lệ đó. Thì khi mà nó verify, nó thấy hợp lệ thì nó mới cấp cho mình cái sơ ha. Thì đây là một là mấy bạn phải mua cái domain hợp lệ, hai là mình có thể sử dụng cái domain này ha, của thằng Sleep.io này, nó miễn phí, dùng cái làm lab được đó là lý do mình cần sử dụng cái này. Rồi ok, rồi mình có thể bỏ qua cái bước kiểm tra DNS này ha, không cần thiết. Mấy bạn thích thì cũng có thể kiểm tra. Ví dụ mình đây, mình copy này ha, rồi đây mình có thể lookup nè, rồi mình dán này vô, nó chạy về đúng cái IP của cái web server mình nè ha. Rồi mình qua bước này mình đã test rồi. Rồi bây giờ mình bước qua cái bước là mình chuyển qua sử dụng HTTPS ha. Đó, để sẽ sử dụng cái Let's Encrypt, sử dụng của thằng này để mình sinh sơ con này ha. Nó miễn phí cho mình 90 ngày. Và mình sẽ sử dụng công cụ gọi là Serbot để mình sinh. Ok. Rồi bây giờ thì mình thống nhất là mình sẽ sử dụng là login ha. Tới cái IP của cái máy của mình và cái Sleep.io ha. Rồi mình sử dụng cái này login ha. Bỏ này đi. Ok chưa? Rồi bây giờ quan trọng là cái IP này phải đổi theo đúng cái bài lab của các bạn làm ha. Ở đây cái bài của mình là 47.129.7.67. Rồi thì sau cái phase thứ ba này thì mình sẽ có thể login bằng HTTPS ha. Rồi nếu mình sử dụng HTTP thì nó cũng tự động nó đẩy sang HTTPS cho mình luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái folder để một lát nữa nó sẽ sử dụng cái đường dẫn này để nó verify cái website mình có hợp lệ hay không ha. Như mình nói ban đầu là cái port 80 HTTP lúc này qua cái bước này thì chỉ dùng để verify mỗi khi mình renew cái sơ lại thôi ha. Còn cái HTTPS là cái trang web chính của mình. Ok, bây giờ mình sẽ tạo ra một cái folder mới. Rồi mình sẽ tạo ra một cái file test ha, nằm ở trong cái folder mới tạo ra ha. Nó nằm trong cái này, cái challenge này ha. Rồi bây giờ mình sẽ cơ nó thử coi nó có trả về cái kết quả là cái message này không ha. Rồi nó trả về kết quả đúng ha. Mình có thể copy cái cục này. Copy khúc này. Rồi copy ha. Mình dán lên trên đây, nó dán vô cái đuôi này nè. Thiếu shift đây ha. Đó, mình cũng thấy nó chảy về đúng ha. Rồi ok, như vậy là khi sau này khi mình renew thì nó sẽ gọi tới cái này ha. Cái support nó gọi tới này thằng Let's Encrypt nó sẽ verify, nó thấy đúng là cái web này hợp lệ ha. Thì nó sẽ renew cái sơ cho mình. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành sinh sơ. Rồi bây giờ mình đang đứng ở web lab. Ok. Rồi web lab ha. Rồi mình sẽ chạy câu lệnh này. Mình xóa mấy này đi. Rồi mình sẽ sinh cái sơ ha. Ở đây mình lưu ý mình phải đổi cái IP lại cho đúng nè. Cái thứ nhất. Rồi cái email này mình cũng cần phải đổi lại, nếu trong thực tế mình phải đổi lại ha. Để khi mà sắp hết hạn thì nó sẽ gửi email thông báo cho mình biết, hoặc là nó Let's Encrypt nó phải kiểm tra xem cái email này nó đúng hợp lệ không. Mình gõ mấy email bậy bạ vô thì nó báo hợp lệ thì nó cũng không có cấp sơ cho mình ha.
Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ cần copy cái này. Rồi, copy ha. Copy qua ChatGPT. Rồi mình dán nó vô. Rồi sau đó mình sẽ nhờ nó sửa lại cho mình ha, sửa lại cái này. Rồi. Rồi mình thấy không? Đó, nó bị dãy cái từ bậy bạ này không? Đó. Rồi, đổi IP sang cái này. Mình có thể bỏ này đi. Rồi. Enter. Đó, thấy không? Khi mà chuyển qua PDF nó nhảy cái ký tự 7 đó. Ra bởi vậy mình mới dùng ChatGPT là như vậy ha. Rồi cái email này mình nghĩ là cái thằng Let and Rip nó cũng suy nghĩ hợp lệ thôi. Nếu mà báo lỗi thì mình sẽ chỉnh lại chỗ này sau ha. Rồi mình sẽ copy cái này. Copy. Rồi. Rồi, bây giờ mình sẽ dán ở đây. Rồi, thiếu gì? Thiếu sudo rồi. Ok. Rồi, copy. Clear này đi cho nó chống màn hình ha. Rồi dán lại. Rồi nó cần kéo cái image showboard này về ha. Đó. À. Rồi dán cái lỗi này qua cho ChatGPT luôn ha. Rồi chỉnh lại. Rồi báo lỗi email này ha. Đó. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ cần sửa email lại cho đúng email của mình ha. Bây giờ mình bịa lại cái email đi. Email thành admin gmail.com, ví dụ vậy ha. Đó, thử coi nó báo lỗi không ha. Rồi. Rồi, đang điều betting. Đó. Đó, bây giờ là thành công rồi nè ha. Ok. Đó, nó đã báo thành công. Successfully, nó receive certificate ha. Và nó luôn search ở cái thư mục này ha. Và cái search nó sẽ apply vào ngày nào ha. Đó. Rồi. Như vậy là mình đã thành công ở bước này. Đó, như mình nói ha, cái email nó phải chính xác một chút. Đó. Rồi. Bây giờ mình sẽ cần LS ra mình kiểm tra ha. Rồi. Đó, tại này cái thư mục ẩn ha, mình sẽ copy cái này. Rồi, mình đã thấy 4 file nè, sơ, chain, full chain, private key, ok. Đó, ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh lại cái file edit của mình cho nó đúng cái 443 ha.
Rồi bây giờ mình sẽ copy cái file cũ ra, backup file cũ ra. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra lại ha, coi có file engine ở đây không. Rồi có rồi ha. Rồi mình sẽ chuyển qua đó, nó đã tạo, nó backup cho mình rồi ha, nó tạo ra thêm một cái file, copy thêm một cái file và đổi tên thành http nè. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra một cái file SSL. Rồi mình sẽ dán cái này vô rồi mình phải ChatGPT ha, để nó format lại cho mình. Đó, nó sẽ đổi cái IP cho mình đúng luôn ha. Đó. Rồi copy, nhấn vô đây, rồi lưu lại ha. Ok. Rồi ở trong đây thì cái dòng quan trọng nhất là cái dòng cái dòng chỗ này. Đây, cái dòng này là cái dòng nó sẽ redirect sang HTTPS cho mình ha. Nếu như mình cố ý mình cũng gọi là HTTP, mình ép nó HTTP cũng không được ha, bắt buộc nó sẽ chuyển sang HTTPS cho mình. Đó là nhờ cái dòng này. Đó. Redirect ha. Rồi bây giờ mình sẽ cần stop cái container nginx của mình ha. Mình đang chạy container docker bs với sudo ha. Mình đang có container đang chạy, bây giờ mình cần phải xóa đi ha. Stop và xóa đi, sudo tiếp. Rồi đó, đã mất rồi ha, thêm chữ A vô, rồi nó xóa luôn ha. Nó stop hiện nay và nó đã xóa luôn cho mình cái container. Rồi bây giờ mình sẽ chạy cái container mới và mở hai port 80 và 443 luôn ha. Lần này hai port luôn, một port 80 dùng để verify cái search mỗi khi nó renew ha, còn phải verify. Và port 443 là cái port HTTPS, là nó chứa cái website của mình. Giờ mình sẽ mau cái volume mình luôn ha. Đó, rồi mình sẽ copy cái này, copy rồi mình dán vô đây ha. Copy. Rồi có lỗi gì không có sudo, thêm sudo vô. Rồi copy ha, clear đi cho nó sạch dễ nhìn. Rồi nó đã chạy xong. Sudo docker bs. Đó, lúc này mình thấy là nó listen hai port ha, 80 và 43. Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ mở lại cái website ha. Rồi bây giờ bỏ cái đuôi đi ha. Rồi mình thấy gì ở đây ha, nó tự động nó redirect sang HTTPS cho mình rồi ha. Giờ mình ép HTTP cũng không được nè. Đó, nó vẫn chuyển qua HTTPS cho mình đúng không? Đó. Ok ha. Rồi mình test thử login, gõ sai ha. Nếu đúng là admin password 123 login. Đó, thành công ha, cũng là HTTPS luôn. Ok chưa? Rồi ở đây mình nhìn thấy cái search skill nè ha. Đó, certificate invalid nè. Đó. Rồi, ở đây mình đã thấy ha, mình sử dụng cái của cái tổ chức là Let and Zip đó để xin cái search của thằng này. Đó, dạ, cái ngày nó bắt hành cái search cho mình, cái ngày nó sẽ hết hạn ha. Đó, detail mình đã thấy là nó sử dụng của này ha, root x2 ha. Đó, rồi ISRR, rồi mình cứ nhớ này đi, lát nữa mình sẽ thấy ha. Rồi ok. Đó, nó không có báo cái lỗi skill ha. Bình thường nếu mà cái trang web mình HTTPS mà mình không có cái serve lại thì chỗ này nó thường hay báo là mình lỗi certificate.
họ hỏi mình có muốn tiếp tục hay không á. Đó, thì ở đây là cái sơ hợp lệ thì nó sẽ không bị cái tình trạng đó ha. Rồi tiếp theo, rồi mình đã test login luôn hết rồi ha. Kiểm tra ngày hết hạn. Đó, thì nãy mình kiểm tra trên trang web luôn rồi, thì ở đây mình cũng có thể sử dụng cái câu lệnh đó để kiểm tra này. Rồi ví dụ câu lệnh này ha. Sai cái IP nè. Đó. Rồi quăng vào cái ChatGPT ha. Rồi copy clear đi cho dễ nhìn ha. Đó, nó ngày hết hạn ha. Đó. 6/9. Giống đây không ta? Đây y chang ha, giống ha. Đó. Ok, ở đây có thời gian là 3 giờ 04 phút. Rồi cái này ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ cần tự động renew. Đó, ví dụ như thay vì là mình phải manual gần tới cái thời điểm này, gần tới ngày 6/9 thì mình phải renew bằng tay thủ công, thì bây giờ mình sẽ lập lịch để nó tự động renew cho mình ha. Nó sẽ kiểm tra. Rồi bây giờ mình sẽ cần cài cái công cụ Ron. Đó, mình sẽ cần cài cái công cụ Ron ha. Đây. Rồi trước khi cài công cụ Ron thì mình sẽ tạo một cái đoạn script để nó renew. Rồi mình sẽ tạo đoạn script renew.sh này ha. Rồi cái đoạn script nó như thế nào? Đó, nó sẽ cd vô cái web lab này. Đó, nó sẽ xóa nội dung của cái volume này ha, và nó sẽ chạy lệnh support renew, rồi sau đó nó sẽ restart lại cái dịch vụ Nginx ha. Ok, rồi đó là những gì nó sẽ làm sau khi nó renew. Đó, support renew. Support renew thì nó làm cái gì? Đó. Ở trên đây mình có nói nè ha. Đó, lệnh support renew nó sẽ kiểm tra tất cả certificate, nếu chưa đến hạn thì nó sẽ không renew ha, còn nếu mà nó gần đến hạn khuyến nghị là dưới 30 ngày thì nó sẽ tự động renew. Đó. Rồi ok, rồi mình lưu lại ha. Lưu. Rồi mình lại add ra. Rồi mình đã có cái file ha. Rồi bây giờ mình phải cấp quyền thực thi cho cái file này. Ở đây mình nhìn thấy là nó không có SQL ha, nó không có chữ X, nó không có chữ X. Đó, thì mình sẽ không có quyền thực thi. Mình phải chỉnh lại cái chain mode cho nó ha, để nó có quyền thực thi, mà cộng X vô nè. Rồi mình LS lại ha, lại đó, mình đã thấy nó đổi màu chỗ này một cái, nó thêm cái X cho mình ha, X nè. Đó, X đó. Rồi bây giờ mình sẽ chạy cái file này ha, chạy cái tệp này thủ công, chạy thử trước coi nó ok không ha. Rồi nó đã có lệnh, nó đã có quyền execute rồi, thì mình chỉ cần gọi nó thôi. Rồi ok, thêm sudo vô ha. Rồi đó, thì nó báo đây nè, tại vì nó chưa có hết hạn ra, thành ra nó không có renew cho mình ha. Not yet due for renewal ha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ cần cài cái Ronnie, là cái công cụ mà giống như là cái task schedule ở trên máy Windows vậy đó, cái công cụ lập lịch ha, tự động chạy á. Rồi mình sẽ cài cái công cụ Ronnie trên cái máy EC2 này ha. Rồi mình sẽ enable cái dịch vụ nó lên. Rồi mình sẽ kiểm tra cái switch nó coi nó đang running chưa ha. Rồi ở đây mình thấy running rồi nè. Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng công lệnh run tab -e để mình edit nữa ha. Rồi mình sẽ thêm cái dòng này vô. Rồi lưu lại ha. Rồi cái dòng này ý nghĩa là gì? Số 3 này 3 giờ sáng mỗi ngày.
đó, nó sẽ chạy cái câu lệnh shell này ha, nguyên câu lệnh này nè, câu lệnh này nè. Đó, và cái kết quả của câu lệnh này in ra nó sẽ bỏ vô cái file renew.log ha. Đó, nó bỏ vô cho mình. Đó, ghi log. Đó. Đó, hiện tại là renew.log là mình chưa có nè. Đó, mình không có file renew.log ha. Một lát nữa mình test mình sẽ thấy nó sinh ra cái file đó. Và cái file đó nó sẽ có cái nội dung đó là ná là giống hồi nãy. Đây, nội dung giống vậy. Đó. Rồi, ok, mình chạy thử ha. Bây giờ mình sẽ chạy thử nè. Bây giờ mình sẽ verify cái role tab nó đúng không. Rồi, nó đã có rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ chạy thử. Mình sẽ chạy nguyên cái câu lệnh này luôn. Rồi, chạy thử nguyên câu lệnh này luôn ha. Sudo. Rồi, ok. Rồi, bây giờ mình sẽ cache ra lại. Cache sudo tab renew.log. Đó, bây giờ nó mới có nè ha. Rồi. Đó. Ok. Rồi mình kiểm tra coi cái Docker, dịch vụ Docker nó có tự khởi động lại không. Khi mà cái thằng máy ảo EC2 này nó bị stop, nó start ha. Đó. Rồi, enable rồi. Rồi, ok. Rồi, giờ phải các bạn bảo cái dịch vụ exit cũng phải tự khởi động ha. Đó, trong cái container của mình. Nãy mình có cái alert stop bit đó. Đó, thì mình sẽ kiểm tra ha. Double check thôi, cái này là double check thôi. Sudo. Đó, nó có ha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ reboot lại. Bây giờ mình kiểm tra thử coi là container nó tự động nó chạy lại không ha. Reboot. Sudo reboot. Rồi bây giờ mình sẽ đợi một chút xíu. Giờ mình sẽ vào lại website ha. Bây giờ website là chết rồi nè. Nó đang stop rồi nè. Cái máy ảo mình đang khởi động lại ha. Web lab nè. Rồi, mình restart lại cái app coi nó đã khởi động xong chưa ha. Nó khởi động xong luôn rồi. EC2 user. Quá nhanh, quá nguy hiểm. Ok. Đó. Rồi. Sudo docker bs. Rồi, container mình thấy nó tự động nó chạy lại ha. Đó. Đó. Rồi, mình đã có thể vào lại bình thường. Đó, trang web bình thường ha. Đó. Đó, vẫn còn hoạt động ha, website vẫn hoạt động. Rồi, mình có thể sử dụng link này để mình verify cái certificate ha. Đó. Mình sẽ đổi IP ha, mình sẽ vào ChatGPT đổi IP luôn cho mình. Rồi, copy. Rồi, cái sudo vô chắc cú, dán vô. Rồi, mình đã có ha. Đó. Đó, not before 8, not after 6, 9 ha. Rồi. Đó, ok. Rồi, như vậy là mình đã xong cái bài lab này. Đó. Để sau bài lab này mình cần phải xóa cái máy EC2 này ha để tránh mất phí. Đó. Rồi, ở đây mình phải để ý một chuyện, nếu mà mình sử dụng Windows 7 á, đó, hoặc là những cái bản cũ á, thì nó sẽ báo lỗi HTTPS chỗ này ha, báo lỗi certificate. Tại vì sao? Tại vì cái phần Windows, những cái bản PC cũ nó chưa được import cái Let's Encrypt ha. Đó. Đó, ở đây là mình sẽ chạy cái lệnh này trên cái máy Windows mình. Này. Rồi mình sẽ vô just root search. Đó. Rồi mình sẽ tìm tới cái thằng ISGG nè, hồi nãy mình nhớ không? ISGG đó. Đây nó nè. Đó. Đó. Thì đối với Windows mới thì nó đã có sẵn cái ser này rồi. Đó. Còn đối với Windows 7 thì nó chưa có import cái ser này. Đó. Kèm theo cái hệ hoạch
thì có thể là nó sẽ bị báo lỗi ha. Đó rồi, ok. Đó. Cái thằng này nó tới 2035 lần nè ha. Đó. Rồi các bạn lưu ý ha, nếu mình làm cái bài lab này trên cái máy Windows cũ thì có thể nó sẽ báo lỗi cái certificate ha. Còn nếu mình sử dụng cái bản Windows 11 rồi thì nó đã có sẵn cái Let Encrypt, cái tổ chức đó ở trong cái sơ management này của mình rồi, thì nó sẽ không báo lỗi ha. Đó. Rồi ok. Rồi các bạn nhớ là mình xóa đi cái file EC2 ha. Mình xóa đi để mình đỡ phải tốn tiền ha. Xóa đi từ bên này nó đi ha. Rồi từ bên này luôn. Đó, ngắt kết nối thắt luôn. Rồi ok. Rồi hy vọng là sau bài lab này các bạn sẽ có một cái kiến thức cơ bản về cái HTTPS ha, cách mình xin certificate miễn phí 90 ngày của cái tổ chức là Let Encrypt. Đó, và mình sẽ sử dụng cái công cụ Serbot để nó có thể giúp mình renew cái certificate trước khi mà nó sắp hết hạn ha. Nó sẽ giúp mình chuyện đó. Rồi cái bài lab sau mình sẽ tìm hiểu một cái công cụ quản lý certificate của thằng Amazon ha. Đó, thì cái công cụ certificate đó thì nó bắt buộc nó phải có một cái domain thật ha. Còn đây mình đang sử dụng một cái domain mà nó có dạng là subdomain kiểu như thế này. Rồi IP thì nó không hợp lệ. Đó, cái thằng dịch vụ của AWS nó không đồng ý cái này ha. Đó, thì cái dịch vụ đó mình sẽ tìm hiểu ở cái bài lab sau. Đó, thì bài lab sau mình sẽ làm một cái bài lab thì nó yêu cầu mình phải có một cái domain thực. Đó, thì bạn nào mình có domain thực thì mình có thể làm bài lab đó. Bạn nào không có thì có thể xem clip cho vui ha. Ok, hẹn các bạn ở cái bài lab sau. Rồi bye bye các bạn nha.